kênh Văn Nguyễn Channel. Hôm nay thì mình có 3 mẫu slime với các bạn, đều là làm bằng Discon, là dung dịch rơ miệng các bạn. Đây có 3 loại, bây giờ mình sẽ giới thiệu từng loại nha. Đầu tiên đó là cái hũ này, hũ mình đựng một cái hũ ăn xúc xích cao bò vậy các bạn. Đây, rất là dẻo luôn. Bây giờ mình còn nửa chai ha các bạn. Rất là dẻo, rất là dẻo luôn nè. Mình làm mỗi cái một ít thôi. Nếu như các bạn muốn mình làm slime này làm các động lực hay là làm trứng lưới nha các bạn, bóng lưới mà nó tiếp theo là cái hũ này. Rất là mềm. Mình làm cho các bạn xem nha. Đó, rất là mềm, dẻo nữa, mát á. Cái loại này mình làm mát cực kỳ luôn. Dẻo các bạn muốn cái slime này muốn làm slime shop hay là các bạn muốn làm cái gì đó, các bạn có thể comment. Tiếp theo là cuối cùng, đây là cái slime cuối cùng, đựng trong cái hũ như này. Đây là có cái màu hồng đen, nó cũng mềm nữa các bạn, nó dẻo nhất luôn á. Và hoàn toàn không nhúng tay nhé. Và đó là 3 cái thành phẩm slime không ạ. Nếu như các bạn thích video này, hãy cho mình một like và một đăng ký nhé.